Mời quý vị các bạn cùng 24 giờ sport đến với sới vật dân tộc khu phố Tiêu Sơn, Tương Giang, thành phố Từ Sơn, Bắc Ninh 2025 để theo dõi trận thi đấu vật nữ kỳ 3 của giải nhất, trận vật nữ siêu kinh điển diễn ra trên thảm đấu sới vật Tiêu Sơn. Một số hình ảnh làm chậm của 24 giờ sport ở trận đấu này nhằm mang lại các góc nhìn đa chiều hơn và những cảm xúc dâng tràn hơn cho quý vị và các bạn. Đây là trận thi đấu thứ 3 ở giải nhất vật nữ, một trận thi đấu ngoạn mục và có thể nói đây là một trận siêu kinh điển, một trận đấu mà quý vị các bạn có thể bỏ qua. Khán giả đã đổ về sới vật Tiêu Sơn là rất đông và đúng là một bữa tiệc của ngày hội khu phố Tiêu Sơn trong ngày hôm nay. Trên màn hình quý vị các bạn lúc này là Diêm Thị Hòa của Bắc Giang, cho Phục Đỏ đã nhị thắng ở giải nhất, và người theo phá ở kèo vật thứ 3 này không ai khác là chiến binh thầm lặng hot girl Nguyễn Kim Anh của Bắc Ninh. Như vậy là nữ đô của Bắc Và Linh sẽ vào theo phá Hòa Bonsai của Bắc Giang ở kèo vật thứ 3 này. Trận đấu diễn ra khá thú vị và quý vị các bạn sẽ cố gắng theo dõi đến những giây cuối cùng của trận đấu này với những cảm xúc dâng tràn, tinh thần thi đấu quả cảm. Như vậy là trận đấu bắt đầu. Một điều nữa trên sới vật Tiêu Sơn ngày hôm nay là thể lệ thi đấu đã có phần thay đổi so với những mùa giải trước, đó là chỉ công nhận 2 đòn đánh ngã đối phương, đó là làm đối phương lấm lưng chạm bụng trên thảm, và đòn đánh thứ hai là đánh nổi toàn bộ cơ thể đối phương lên khỏi mặt thảm. Và như vậy là chỉ có 2 phương tiện để cho các đô vật chúng ta đánh bại đối phương được công nhận. Liên tục là những pha solo khá nóng bỏng của 2 hot girl Diệp Thị Hòa có biệt danh Hòa Bonsai của Bắc Giang và Nguyễn Kim Anh Đai Xanh của Bắc Ninh. Đây là những trận đấu mà quý vị các bạn không còn lạ gì. Những trận đối đầu giữa Kim Anh và Hòa Bonsai luôn là những trận cầu tâm điểm, những trận cầu nóng nhất của giải đấu, và luôn là một sự kiện đáng nhắc đến trong một lễ hội đấu vật dân tộc Hội Làng. Và luôn là như vậy, những trận cầu nóng bỏng và kịch tính. Và ngày hôm nay trên sới vật Tiêu Sơn cũng vậy, trận thiếu cuối cùng của giải nhất. Nếu như có một người hâm mộ, khán giả hâm mộ đã treo giải thưởng ở trận đấu này là nếu như Nguyễn Kim Anh của Bắc Ninh giành thắng lợi trước Hòa Bonsai. Một pha thi đấu rất dát của Nguyễn Kim Anh Bắc Ninh. Hai đối thủ gọi là kỳ cùng địch thủ, Hòa Bonsai và Nguyễn Kim Anh của Bắc Ninh, luôn là những trận đấu mang lại những cảm xúc dâng tràn, tinh thần võ vật và tinh thần chiến đấu quả cảm. Và trận đấu này cũng vậy, có thể nói là một chiến binh thầm lặng, một bông hồng thép trong làng vật nữ của chúng ta. Một trong 2 đội chúng ta sẽ giành được chiến thắng cuối cùng ở trận thi đấu này. Và điều bất ngờ xảy đến với quý vị các bạn ở trận đấu này là một điều quý vị các bạn sẽ biết sau đây ít phút. Trận đấu có thể nói là không ngờ, tinh thần chiến đấu quả cảm của 2 bông hồng thép
trong làng vật dân tộc của chúng ta hiện nay. Dẫu biết rằng là hai nữ đô của chúng ta đã gặp nhau rất nhiều và chinh chiến rất nhiều, nhưng mỗi một trận đấu, mỗi một lần tái đấu là một cảm xúc, là một cái gì đó mang lại một tinh thần, một sự trào dâng ghê gớm với khán giả có mặt trực tiếp trên sân sới. Và đã đụng độ nhau nhiều trên các sân vận khắp khu vực miền Bắc, khắp Bắc Ninh, Bắc Giang. Hoa Bonsai luôn là một nữ đô thi đấu táo bạo với thể hình thể lực, với một nữ đô rất xinh đẹp với thể hình thể lực rất tốt, và luôn là một nữ đô có tinh thần thi đấu và có những hướng đánh rất công hiến, những pha tấn công táo bạo nhanh ở tốc độ cao, luôn là như vậy và cũng được ghi nhận. Có một trai nàng và một doanh nhân ngay đằng sau tôi treo giải cho nếu như đô xanh thắng đô đỏ 5 triệu. Hai con rơi của chúng ta tiếp tục thi đấu. Vâng, Kim Anh cố lên, Kim Anh cố lên, lắp cổ không phải đơn giản. Vâng, một doanh nhân thành đạt của khu phố Kiều Sơn. Trận đấu tiếp tục. Dành cho đô xanh. Vừa rồi là ban tổ chức cố tình câu giờ một chút để cho hai đứa đồ của chúng ta lấy lại sức lực để tiếp tục công hiến ở kèo vật thứ 3 và thứ nhất này. Thể lệ thi đấu là 2 hiệp chính, mỗi hiệp 5 phút. Thời gian nghỉ giữa 2 hiệp là 1 phút và hiệp phụ là 4 phút. Như vậy là thể lệ thi đấu đúng như luật dân tộc của Liên đoàn vật Việt Nam. Trận đấu đã nóng dần lên rồi. Nguyễn Kim Anh của Ninh là một nữ đô nhỏ nhắn, với tầm vóc có thể thua kém đối phương, nhưng luôn là một nữ đô, luôn là một chiến binh thầm lặng, luôn có những đòn đánh, những mảng miếng và tố chất kỹ thuật của Nguyễn Kim Anh là điều không cần phải bàn tới. Một nữ đô nhỏ nhắn, thi đấu chắc chắn thầm lặng, nhưng lại mang một yếu tố, mang một tố chất kỹ thuật cực kỳ tốt. Đó, có thể nói là Kim Anh là một nữ đô có đẳng cấp kỹ thuật rất cao. Tuy thể hình có thể thua kém đối phương nhưng luôn tung ra những đòn đánh sắc lẹm và kết liễu đối phương ở những tình huống rất bất ngờ. Trên đây có thể nói là một trận cầu tâm điểm, một trận cầu đáng xem trong các trận đấu của làng vật nữ Việt Nam hiện nay, vật nữ hội làng hiện nay. Hai nữ đồ chúng ta cũng biết cách khống chế trận đấu và mang lại những tinh thần thi đấu, mang lại cảm giác, mang lại cảm xúc cho người hâm mộ, đặc biệt là người hâm mộ mến mộ của môn vật nữ đang có mặt trực tiếp trên sân vận ngày hôm nay. Một miếng quấn chưa được hoàn thiện của Hoa Bonsai ngoài sới rồi. Trận đấu đã trở nên quyết liệt hơn rất nhiều. Trận đấu đã diễn ra được khoảng gần 10 phút rồi. Hai nữ đô chúng ta thi đấu công hiến, mặc dù là cả Kim Anh và Hoa Bonsai đã thi đấu rất nhiều trận đấu trong buổi chiều ngày hôm nay rồi. Đây là trận thi đấu cuối cùng khi Kim Anh thi đấu trận này đã là trận thứ 5 rồi. Hoa Bonsai thì cũng là trận thứ 4. Pha bóng 1 của Kim Anh.
gay cấn và khán giả tại sới bạc Tiêu Sơn đang chờ một pha bóng 1 của Kim Anh. Làm gì không được. Khán giả Tiêu Sơn đang chờ những đòn đánh mãn nhãn, những đòn đánh say đắm lòng người của hai nữ đô xinh đẹp đang thi đấu kỳ 3 của giải nhất vật nữ khu phố Tiêu Sơn 2025. Tiếp tục một pha bóng 1 của Kim Anh. Bonsai đang thực hiện pha sốc án. Ở tình huống như thế này thì rất khó để cả hai đồ chúng ta có thể thực hiện được những đòn đánh quyết định. Tư thế rất khó. Như vậy là Hòa Bonsai. Kim Anh thực hiện pha bóng 1. Trận đấu vẫn đang tiếp tục diễn ra căng thẳng quyết liệt. Những trận đấu trên chảo lửa Tiêu Sơn luôn là những trận cầu nóng bỏng hấp dẫn. Sới bạc Tiêu Sơn có thể nói là cũng không tránh khỏi một số sai sót trong khâu tổ chức, bất cập. Nhưng sới bạc Tiêu Sơn luôn là một sới bạc rực lửa và không còn một chỗ trống. Có thể nói là chảo lửa Tiêu Sơn trong những năm gần đây luôn là một tâm điểm của làng vật dân tộc miền Bắc của chúng ta. Bonsai đang thực hiện một đòn thiết đầu công. Những tư thế như thế này rất khó để cả hai đô và đặc biệt là hai đô có đẳng cấp như Hòa Bonsai và Kim Anh có thể thực hiện những đòn đánh quyết định. Không dễ. Pha bóng 1 của Kim Anh. Kim Anh bốc 1. Và như vậy đến bây giờ đến lượt Hòa Bonsai bốc 1. Hai tử đồ chúng ta chưa thể có pha ăn sau. Ngoài sới rồi, có vẻ mệt mỏi. Đây là những trận đấu cuối cùng của buổi chiều thi đấu đầu tiên tại lễ hội vật dân tộc khu phố Tiêu Sơn 2025. Cả hai đô chúng ta đã thi đấu rất nhiều trận đấu rồi, cũng đã mệt nhoa rồi. Và như vậy là hiệp thi đấu thứ 3 tiếp tục. Hai đô thi đấu được khoảng 15 phút rồi. Và đặc biệt là những trận đấu cuối cùng như thế này đều là những tiêu hao sức lực của hai đô rất lớn. Thể lực đã được bị bào mòn bởi những trận đấu trước đó. Một miếng quấn rất nhanh, một miếng quấn chưa thành công của Kim Anh. Và Bonsai sang sau liên tục với những pha solo đẹp mắt. Không được. Kim Anh cuối cùng Kim Anh đã phải thoát đòn chạy ra ngoài sới rồi. Các nữ đô của chúng ta bây giờ rất toàn năng, không những xinh đẹp, vật giỏi, vật hay và chạy cũng giỏi. Một đòn đánh rất khó chịu của Hòa Bonsai. Sới bạc Tiêu Sơn chỉ công nhận những đòn đánh lấm lưng trắng bụng và nổi toàn thân cơ thể của đối phương lên khỏi mặt thảm. Đây là một điều khá bất ngờ khi thể lệ vật khác thường với các sới vật khác trên toàn quốc. Không biết mục đích của việc phải đánh nổi toàn thân cơ thể của đối phương lên khỏi mặt thảm của ban chức sới bạc Tiêu Sơn đưa ra để nhằm mục đích gì. Điều này chúng ta cũng không cần phải bàn đến nhiều.
Bởi dù sao thì tất cả các đô đến đây đều, các nữ đô hoặc là các ông đô của chúng ta đều có sự cống hiến nhất định ở trên chảo lửa Tiêu Sơn. Luôn là như vậy, đó là truyền thống sới bật khu phố Tiêu Sơn qua nhiều năm trở lại đây. Kim Anh đã thực hiện một đòn cõng em sang sông. Ở đòn này nếu làm trận thì Kim Anh đã giành thắng lợi. Hoa Bonsai đã giành thắng lợi trận đấu này. Khi chân của đối phương nổi lên thì tay mới chống xuống đất. Nếu bắt chính xác ở tình huống vừa rồi thì đã có thắng thua. Nhưng ban tổ chức chỉ căn cứ vào mắt thường va chạy bằng cơm thì không thể quan sát được tình huống chân nổi lên rồi thì đầu rút xuống, thì khi đó tay với chống xuống thảm. Nên tình huống vừa rồi đã có thắng thua, nhưng có lẽ ban tổ chức đã không dùng va. Tình huống khá nhạy cảm. Tình huống solo vừa rồi rất cam go của hai nữ đô. Một miếng cuốn quật rất nhanh. Một cuốn quật ở tư thế thấp rất đáng nể của Trần Kim Anh. Như vậy là đã lấm lưng lắng bụng, lấm lưng trắng bụng rồi. Đòn đánh chưa nổi toàn thân lên cơ thể của đối phương lên khỏi mặt thảm, nhưng ở tình huống sau đó với những kinh nghiệm và kỹ thuật tỉ đè thì hot hơn Trần Kim Anh, Nguyễn Kim Anh của Bắc Ninh đai xanh đã làm Hoa Bonsai của Bắc Giang lấm lưng trắng bụng rất bất ngờ. Một trận đấu cống hiến, trận đấu quả cảm. Như vậy là Nguyễn Kim Anh của Bắc Ninh đã giành thắng lợi nhất thắng ở giải nhất. Xin chúc mừng hot girl Nguyễn Kim Anh của Bắc Ninh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay hữu ích, quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem và đưa bộ môn võ vật dân tộc chúng ta ra với cộng đồng. Một nữa xin được cảm ơn và chào tạm biệt quý vị và các bạn.